Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 194, sau khi Thạch Hạo bị đám người của tộc Ngân Huyết Ma Thụ công kích thì đúng vào phút cuối, vị lão nhân cổ tổ của Bát Tý hồn tộc xuất hiện. Ngay lập tức, ông liền đứng cạnh Thạch Hạo, sát khí tỏa ra nhìn về phía đối thủ. Thấy vậy, cái tên cổ tổ của tộc Ngân Huyết Ma Thụ mặt đổi sắc. Rất nhanh, thanh âm lão ta vang lên nói: "Ngươi hồi phục lại thần trí rồi sao?" Nghe thế, vị cổ tổ của Bát Tý hồn tộc đáp: "Chúng ta qua bên kia nói chuyện đi." Dứt lời, vị cường giả của Bát Tý hồn tộc cũng liền rời đi. Theo sau ông, lão cổ tổ của tộc Ngân Huyết Ma Thụ cũng đi theo. Bây giờ chỉ còn lại Thạch Hạo và cái tên Ngân Khôn và hai cận vệ của hắn mà thôi. Bởi vậy, Thạch Hạo cũng lập tức ra tay. Chỉ trong nháy mắt, anh ấy đã liền lao lên rồi tung một cước vào người đối thủ, đá văng hắn ta ra xa, khiến tên kia thân hình bị chấn bay hàng chục mét. Đến khi hắn ta vừa tỉnh lại, Thạch Hạo đã liền lao tới đá văng hắn một lần nữa. Sau đó, kiếm thai liền chỉ thẳng mặt tên này rồi quát lớn. Thấy vậy, tên kia sợ hãi, thế nhưng rất may cho hắn ta, Thạch Hạo đã tha cho hắn một mạng. Cuối cùng, toàn bộ người của tộc Ngân Huyết Ma Thụ đành phải rời đi khỏi nơi này. Cứ thế, thời gian bình yên của Thạch Hạo ở tại nơi ở của Bát Tý hồn tộc trôi qua yên bình. Thời gian qua đi, không lâu sau, ở tại không gian cách xa nơi Thạch Hạo đang sống, đột nhiên xuất hiện một võ đài có bộ dáng cũ kỹ cổ xưa. Rất nhanh, khi nó hiện ra, khắp nơi như chấn động, rốt cuộc sau thời gian dài chờ đợi, võ đài tiên đạo cũng được mở ra. Biết được tin này, có không ít nhân vật mạnh mẽ cũng mau chóng đi tới, thế nhưng trong lúc đó, vẫn còn một vài người đang độ kiếp. Nhìn lên trời cao, Lục Quan Vương Minh Xuyên hắn ta thầm tự nhủ, phải mau chóng hoàn thành lần độ kiếp này để tới võ đài tiên đạo. Còn Trích Tiên, đang trong lúc hắn thổi sáo thì bầu trời đỏ rực kia cũng xuất hiện những đốm sáng. Hắn biết võ đài tiên đạo mở ra thì lập tức rời đi. Còn Thạch Hạo nhìn dị tượng phát sinh, anh ấy lẩm bẩm nói: tranh thủ thời gian, ta nhất định phải quật khởi trước khi đám ngoại giới vào đây, đứng khiên ngang trên võ đài, bình định tất cả địch thủ. Dứt lời, anh ấy liền đi gặp mọi người và nói cho mình dự định của mình. Sau đó, nói vài lời với người của Bát Tý hồn tộc, Thạch Hạo và đồng bạn liền rời đi. Nháy mắt thời gian qua đi, Thạch Hạo bây giờ đã xuất hiện ở tại võ đài tiên đạo và ngồi chờ sẵn đối thủ của mình đi tới. Không lâu sau, một đám tiên tài cũng xuất hiện trên võ đài. Rất nhanh, đã có một tên tóc vàng tới khiêu chiến Thạch Hạo. Lúc này, thân hình lơ lửng giữa không trung, hắn ta võ mồm rất gắt. Thấy thế, Thạch Hạo cũng liền đứng lên, ánh mắt nhìn chăm chăm vào đối thủ. Phía đối diện, tên tóc vàng kia chế mâu trong tay hắn rất nhanh đã liền vung ra, lôi điện sáng chói mang theo sức mạnh bạo phát. Ngay lập tức, hắn ta đã liền phóng người về phía Thạch Hạo giao chiến. Trong tay cả hai, chế mâu cùng kiếm thai liên tục va chạm. Mỗi lần hai người đánh vào, nơi đây lại xuất hiện những luồng ánh sáng chói mắt. Tuy vậy sau một hồi, tên tóc vàng kia vẫn bị đánh bay. Tới đây, hắn ta gầm lên hét lớn. Ngay sau đó, một đòn ngưng tụ toàn lực bộc phát. Rất nhanh, lấy hắn ta làm trung tâm, hư ảnh hàng trăm thanh chiến mâu đã liền xuất hiện xoay quanh cơ thể, ánh sáng chói mắt tỏa ra, làm Thạch Hạo cũng phải giật mình. Chứng kiến cảnh tượng này, Thạch Hạo ánh mắt có chút kinh ngạc. Phía xa, cô Kiếm Vân thì vẫn cẩn thận quan sát, hắn muốn xem Thạch Hạo mạnh cỡ nào. Và rốt cuộc đối diện tên kia, Thạch Hạo bây giờ cũng hành động. Rất nhanh, lấy một luồng ánh sáng vàng bao phủ lấy cơ thể, kiếm thai trong tay anh ấy vung lên, ánh sáng chói mắt trong nháy mắt bạo phát bao phủ khắp nơi này. Nhất thời, phù văn khổng lồ tầng tầng lớp lớp trong không trung xuất hiện, chỉ trong tích tắc, từ trong phù văn, một hư ảnh kiếm thai khổng lồ đã liền từ trên trời phóng về phía đối thủ. Thấy vậy, tên tóc vàng kia cũng hành động. Ngay lập tức, trường thương phóng ra, khi hai đòn công kích va chạm, trường thương của tên kia gãy đoạn, công kích liền bị phá nát. Còn Thạch Hạo vừa xông kích đầu tiên, theo bàn tay anh ấy khẽ động, từ trong phù văn, một hư ảnh bàn tay khổng lồ đã liền đánh ra. Chỉ trong tích tắc, nó đã liền ập về phía đối thủ và một quyền đánh bay hắn ta ra xa. Cứ như thế, đối thủ thứ nhất của Thạch Hạo bại trận. Thấy vậy ở phía xa, đồng bạn của Thạch Hạo vô cùng vui sướng, bé Thỏ Thỉ liên tục hò reo dữ dội, cô nhóc cổ vũ vô cùng nhiệt tình. Thế nhưng, ngay khi tên đầu tiên thất bại tiếp theo, lại có một tên áo tím đi tới khiêu chiến Thạch Hạo. Chẳng nói nhiều lời, cầm kiếm trong tay, hắn ta đã liền lao thẳng về phía Thạch Hạo mà công kích. Cứ thế trong tay hai người, kiếm khí liên tục va chạm vô cùng mãnh liệt. Trong khoảnh khắc đó, tốc độ của hai người là vô cùng kinh khủng và sau một hồi cận chiến, cả hai cũng tách nhau ra. Sau đó, Thạch Hạo đột nhiên thi triển pháp môn, phù văn sau lưng tỏa sáng, ánh vàng tràn ngập, hư ảnh khổng lồ bất chợt hiện lên giữa không trung. Nhìn qua, anh ấy chẳng khác nào một vị ma thần hàng lâm. Thấy thế, đối thủ của Thạch Hạo cũng liền lao lên. Đáng tiếc vừa đánh tới, Thạch Hạo đã liền điều khiển hư ảnh khổng lồ kia một kiếm đánh tới kết liễu đối thủ của mình. Cứ thế, một tên thất bại. Đến đây thì hết tập 195 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.